Dạ vâng, với một đoạn múa hết sức là tuyệt vời, rất là chuyển của đội sơn nhí của chúng ta đã có thể được quý vị. Và quý vị chúng ta hãy cùng dành cho đội múa của chúng ta một tràng vỗ tay thật lớn nữa để cùng tất cả quý vị ơi. Xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và đến giờ phút này tất cả quý vị ơi, chúng ta hãy cùng và đặc biệt là tất cả quý vị ơi, với những ai yêu ca hát, yêu văn nghệ, chúng ta sẽ cùng trở về với sân khấu tình yêu của đôi bạn, sẽ cùng dành chọn cho Giao Hiền Giới Thảo cũng như toàn thể quý vị quan khách ngày hôm nay với những bài hát tuyệt vời nhất của mình dành tặng cho Giao Hiền Giới Thảo cũng như toàn thể quý vị quan khách ngày hôm nay, đúng không tất cả quý vị. Và đến giờ phút này xin ban tổ chức, xin bạn nhỏ một luồng âm thanh của gia đình của ban tổ chức xuống 1 phút, chúng ta sẽ cùng 1 phút tầm khoảng 10 phút nữa chúng ta sẽ cùng trở về với sân khấu tình yêu để cùng nhảy cùng múa để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho Giao Hiền Giới Thảo ngày hôm nay, đúng không tất cả quý vị. Và chúng ta đã cùng rời bàn tiệc mâm cỗ của gia đình, chúng ta cùng nán tại trung tâm sân khấu 1 phút
chúng ta cùng trở về với những sân khấu tình yêu để cùng chọn những bài nhạc tuyệt vời nhất của mình tặng cho Giao Hiền Thể Thao, đúng không ạ? Và xin được cảm ơn toàn thể quý vị và xin được chúc cho toàn thể quý vị có một bữa trưa thật là ngon miệng và vui vẻ. Xin được trân trọng cảm ơn.